Chào các bạn, chúng ta hãy cùng khám phá hai mẩu chuyện với những mưu kế tài tình được các thương nhân xưa sử dụng để đạt được thành công trên thương trường đầy cạnh tranh. Mỗi câu chuyện là một bài học sâu sắc về sự thông minh, nhanh nhạy và khả năng ứng biến linh hoạt của người làm kinh doanh. Liệu những kế sách này có còn giá trị trong bối cảnh kinh tế hiện đại ngày nay? Mời các bạn cùng theo dõi. Trong thương trường, việc kiếm lời đã khó, giữ được lời còn khó hơn. Có những lúc, ta phải đối mặt với những đối thủ sừng sỏ, những kẻ chỉ trực chờ cơ hội để ép giá, muốn nuốt trọn miếng bánh của ta. Nhưng người xưa có câu, mưu sự tại nhân, thành sự tại thiên. Và đôi khi, để đạt được thành công, ta không cần phải đối đầu trực diện, mà chỉ cần một chút tài trí, một chút khéo léo để dung cây nhét khỉ, khiến kẻ thù tự động nhường đường. Câu chuyện về thương nhân Tạ Bình ở Giang Nam chính là một ví dụ điển hình cho đạo lý đó. Với một thương vụ buôn bán lụa Thượng Hải đầy bấp bênh, Tạ Bình đã phải đối mặt với hai đối thủ lớn là Trương Đại Nhân và Lục Bá Hộ. Hai kẻ này bắt tay nhau muốn chiếm lấy lô hàng với giá rẻ mạt để độc chiếm thị trường. Liệu Tạ Bình sẽ làm gì để thoát khỏi thế gọng kìm đó? Mời các bạn cùng theo dõi câu chuyện sau. Tại Giang Nam, trung tâm thương mại tơ lụa lớn nhất phương Nam, chợ tơ lụa luôn tấp nập kẻ bán người mua, từ sáng sớm đến tận hoàng hôn. Sự cạnh tranh trong thương trường tơ lụa chưa bao giờ là một cuộc dạo chơi. Mặc dù là món hàng xa xỉ và được giới thượng lưu săn đón, việc buôn bán tơ lụa vẫn tiềm ẩn vô vàn rủi ro và thách thức. Tạ Bình, một thương nhân tơ lụa nổi tiếng khắp vùng Giang Nam, đang đối mặt với một vấn đề nan giải. Chuyến hàng lụa Thượng Hải cao cấp của ông sắp cập bến, nhưng lại vướng phải hai đầu mối sừng sỏ là Trương Đại Nhân và Lục Bá Hộ. Cả hai đều đã chuẩn bị sẵn sàng để ép giá, khiến lợi nhuận của Tạ Bình có nguy cơ bốc hơi. Thay vì đấu đá trực diện, Tạ Bình đã nghĩ ra một kế sách dựa trên câu nói dung cây nhát khỉ. Ông cho người tung tin đồn rằng mình đang chuẩn bị một chuyến hàng lụa đặc biệt sang tận Kinh Đô, nơi các vương tôn công tử đang sẵn sàng chi trả mức giá trên trời. Tin tức này nhanh chóng lan truyền khắp các thương hội. Khi Trương Đại Nhân nghe được tin này, ông ta không khỏi lo lắng. Ông biết rằng Tạ Bình là một thương nhân lão luyện, và việc Tạ Bình đột ngột chuyển hướng thị trường có thể khiến ông mất đi một nguồn hàng quan trọng. Sợ rằng Tạ Bình sẽ có được thị trường phía Bắc và bỏ rơi thị trường Giang Nam, Trương Đại Nhân quyết định không ép giá nữa, mà ngỏ lời mua lại toàn bộ lô hàng lụa Thượng Hải với giá cao hơn thị trường một chút nhằm giữ mối quan hệ với Tạ Bình. Lục Bá Hộ, một người luôn thích hưởng lợi từ cuộc chiến của kẻ khác, cũng nghe được tin đồn. Ông ta nghĩ rằng Tạ Bình đang muốn dùng tin đồn để thổi giá Trương Đại Nhân. Vì vậy, ông đã quyết định không nhúng tay vào, ngồi chờ xem ai sẽ thắng. Tuy nhiên, khi thấy Trương Đại Nhân đã nhanh chóng mua lại lô hàng, Lục Bá Hộ lại hối hận vì đã bỏ lỡ một cơ hội tốt. Nhờ kế dung cây nhát khỉ, Tạ Bình không chỉ bán được lô hàng với giá cao, mà còn không phải mất công đối phó với Trương Đại Nhân và Lục Bá Hộ. Hai đầu mối lớn nhất của ông đã tự động nhường đường, giúp ông đạt được thành công lớn. Câu chuyện thứ hai, kinh doanh là con đường làm giàu của nhiều người. Nhưng đối với những người trẻ không có vốn, không có thế lực, con đường này chẳng khác nào một biển lớn đầy sóng gió. Họ phải làm gì để biến giấc mơ thành hiện thực? Đây là câu chuyện về một chàng trai trẻ tên Lý An, với tài sản duy nhất là sự thông minh và lòng dũng cảm. Anh đã không chọn con đường làm giàu bằng cách cạnh tranh trực tiếp, mà sử dụng một trong những kế sách thông minh nhất trong 36 kế, thảm mồi bắt bóng. Kế sách này không chỉ thể hiện sự tinh tường trong việc nắm bắt thời cơ, mà còn là bản lĩnh, dám chấp nhận rủi ro, chờ đợi thành công ở phía trước. Vậy, Lý An đã thả mồi như thế nào để bắt bóng thành công? Hãy cùng tôi khám phá câu chuyện đầy trí tuệ này. Vào thời Tống, ở một thành trấn ven biển trù phú, có một chàng trai tên là Lý An. Gia cảnh nghèo khó, nhưng Lý An lại có một bộ óc nhanh nhạy và tinh thần dám nghĩ dám làm. Chứng kiến cảnh nhiều thương nhân giàu lên nhờ buôn bán hải sản, Lý An cũng ấp ủ giấc mơ làm giàu. Thế nhưng, Lý An không có vốn liếng. Anh nghĩ mãi không ra cách để bắt đầu sự nghiệp kinh doanh của mình. Một ngày nọ, khi đang ngồi bên bờ biển ngắm nhìn những con thuyền đánh cá trở về, Lý An chợt nảy ra một ý tưởng. Anh nhận thấy rằng, vào mùa gió Nam, cá tôm thường di chuyển về phía Bắc. Các ngư dân thường tập trung đánh bắt ở khu vực này,
khiến sản lượng hải sản ở các vùng biển phía Nam trở nên khan hiếm. Trong khi đó, giá hải sản ở phía Bắc lại rẻ hơn nhiều do nguồn cung dồi dào. Lý An quyết định sẽ dùng số tiền ít ỏi mình có được để thuê một chiếc thuyền nhỏ và một vài người làm công. Anh đến các vùng biển phía Bắc, thu mua một lượng lớn cá tươi với giá rẻ. Thay vì vội vã mang số cá này về bán ở chợ địa phương, Lý An lại cho người neo thuyền ở một hòn đảo vắng gần đó. Anh thuê người ướp muối và phơi khô số cá này. Hành động này của Lý An khiến nhiều người không khỏi thắc mắc. Họ cho rằng anh quá mạo hiểm khi không tranh thủ bán cá tươi để thu hồi vốn nhanh chóng. Tuy nhiên, Lý An vẫn kiên nhẫn chờ đợi. Đến khi mùa gió Nam bắt đầu thổi mạnh, các thuyền đánh cá ở phía Nam gặp nhiều khó khăn trong việc ra khơi. Nguồn cung hải sản tươi sống ở chợ trở nên vô cùng khan hiếm, đẩy giá lên cao ngất ngường. Lúc này, Lý An mới cho thuyền chở số cá khô đã được chuẩn bị kỹ lưỡng của mình vào đất liền. Khi mọi người đang đổ xô tìm mua hải sản tươi với giá cắt cổ, sự xuất hiện của một lượng lớn cá khô chất lượng tốt với giá cả phải chăng của Lý An đã thu hút sự chú ý của đông đảo người dân và các chủ quán ăn. Chỉ trong một thời gian ngắn, toàn bộ số cá khô của Lý An đã được bán hết với giá cao gấp nhiều lần so với giá anh đã bỏ ra để thu mua. Anh thu về một khoản lợi nhuận khổng lồ, đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp kinh doanh của mình. Kế sách của Lý An chính là thả mồi bắt bóng. Anh chấp nhận bỏ ra một khoản chi phí ban đầu để thu mua cá với giá thấp. Sau đó, kiên nhẫn chờ đợi thời cơ khi nguồn cung khan hiếm để bán ra với giá cao. Anh đã nhìn xa trông rộng, không chỉ tập trung vào lợi nhuận trước mắt, mà còn dự đoán được sự thay đổi của thị trường. Câu chuyện của Lý An cho thấy, trong kinh doanh, đôi khi cần phải có tầm nhìn chiến lược và sự kiên nhẫn. Việc chấp nhận những khoản đầu tư ban đầu và chờ đợi thời cơ thích hợp có thể mang lại thành công lớn hơn gấp nhiều lần. Thả mồi bắt bóng không chỉ là một kế sách kinh doanh thông minh, mà còn là một triết lý sống đáng để chúng ta suy ngẫm.